Chào mừng tất cả quý vị và khán giả đang đến với chương trình Chat với mẹ bỉm sữa. Ngày hôm nay, MC Thanh Trần và một sự góp mặt không thể thiếu đó chính là thạc sĩ tâm lý Tô Nhi A sẽ cùng ngồi đây nghe những câu chuyện của các mẹ bỉm sữa mọi người ơi. Em biết không, mỗi một lần mà đến với Chat với mẹ bỉm sữa, chị không có dám chuẩn bị cảm xúc gì hết á. Tại vì hoàn toàn không biết được rằng cái người mà mình gặp câu chuyện của họ như thế nào. Dạ vâng, xin mời nhân vật của chúng ta ngày hôm nay. Dù đó là cảm xúc gì thì điều đầu tiên vẫn là một chút suy sụp. Em chào chị Tô Nha và chào Thanh Trần. Dạ. Em là Lê Thị Kim Huê. Em năm nay 28 tuổi. Em đang kinh doanh buôn bán gạo ở quận Tân Bình. Em là mẹ của em bé được 14 tháng. Em kết hôn được 7 năm. Biết tin có bầu nó xảy ra trong hoàn cảnh nào vậy? Cưới về là cũng mong con luôn. Nhưng mà mong mãi 6 năm rồi, đi chữa cũng khắp nơi. Lúc đầu thì 1-2 năm đầu thì cũng thả, nhưng mà mãi không thấy thì có đi căn trứng này. Năm đầu Có tiên nghĩa là là mình cũng bắt đầu đi can thiệp. Em có đi căn trứng năm đầu tiên là 5 tháng thì cũng không có kết quả là em ngưng. Năm thứ 3 em lại đi căn thêm 3 tháng nữa. 3 tháng nữa thì lại cũng không có luôn. Thế em lại ngưng. Ngưng thì đến năm thứ 5 á thì cũng có nghĩa là ai nói là khám ở đâu hay là uống cái gì là em đi hết, hai vợ chồng em đi hết. Thời gian nó quá dài, 6 năm rồi để mong con nó rất là dài. Có lúc nào em ngã lòng và em cảm thấy em không muốn theo đuổi cái hành trình đó nữa không Huê? Có nhiều tháng là trễ cả 10 ngày. Cái xong em trễ 10 ngày xong em đi lên em siêu âm thì bác sĩ cũng nghi là em có bầu. Rồi lúc đấy em mừng lắm, thật sự là run luôn đấy. Em điện về anh ơi, hình như bác sĩ nói là nghi là có bầu. 10 ngày thì chưa có, xong là bác sĩ thử máu. Tại vì sợ là chưa có lên. Thử máu, trong cái thời gian thử máu thì em đi toilet thì em lại có kinh này. Sụp đổ. Về đường em khóc quá trời luôn. Thế là không về cũng không dám nói với chồng. Thế là mang xe chạy vòng. Tại vì nó quá buồn, giống như nó hụt hẫng vô cùng luôn. Năm thứ 4 em căn trứng không được là em ngưng. Đến năm thứ 5 thì có chị giới thiệu là cắt thuốc bắc. Uống xong cũng không luôn, không có gì luôn. Thế em lại tiếp tục năm thứ 5 là em ngưng luôn. Lúc đấy em đó có nghĩa là tụt hết cả cảm xúc rồi. Thụ tinh nhân tạo thì hai vợ chồng thì lại không đủ điều kiện. Thì bà ngoại mới nói là thôi thì ráng đi, rồi năm nữa rồi mẹ cho tiền đi làm. 6 năm trời rồi không cũng có nghĩa là không muốn đi chữa nữa rồi. Tại đi hết bệnh viện nọ đến bệnh viện kia. Em về ra cả Bắc để em cắt thuốc bắc. Em cắt 100 thang thuốc bắc. Trời, 100 thang. 100 thang thuốc bắc, có nghĩa là uống nó ngán đến tận cổ luôn rồi đó. Thế em bảo chứ thôi, con không làm gì nữa. May mắn là được gia đình chồng em cũng không có nói nhiều về phần con cái. Nhưng mà thời gian đấy nó rất là buồn. Mỗi lần em đi đám đi tiệc á, ở cùng quê em á, em đi đằng trước là người đằng sau người ta nói không biết xanh không biết đẻ. Nói gì thì nói, mình cũng bị trao lòng với những cái điều đó. Em cũng may mắn là được ông xã em an ủi. Lúc nào anh cũng nói thôi thì cứ từ từ, mình còn trẻ mà. Tại em lấy chồng cũng rất là khá là sớm. Không có con không sao. Không có con thì hai vợ chồng cứ ở vậy. Lúc đó nhưng mà thật sự trong hai vợ chồng cái thời gian đó nó lúc nào nó cũng giống như có một cái khoảng cách. Nó buồn. Nhiều khi đi giao hàng mà trên đường nó buồn vu vơ chuyện gì mà không biết. Em nói thiệt ạ. Nó buồn, hai vợ chồng buồn nói thôi nuôi thêm con mèo nữa cho nó vui ạ. Giống như kiểu hai vợ chồng em ra ở riêng. Ngộ hả chị? Có nghĩa là lúc mà em đám cưới đó, em đi trước, người ta đi sau, người ta nói trời ơi, con này có bầu trước nó mới cưới nè. Còn đây mình đi trước, người ta đi sau, trời ơi cưới lâu mà không đẻ được, trời cỡ nào không nói được. Có người còn có người còn mang cháu đến khoe với em. Huê em con có bầu chưa? Cháu của bác nè. Nói như thế em nói thật là nó đau kinh khủng luôn. Đúng là thực sự là đôi khi chúng ta cũng không có dám chắc là dư luận có gọi người ta có cố tình để làm cho chúng ta tổn thương hay không. Nhưng rõ ràng là những cái phản ứng đó người trong cuộc đều cảm thấy là mình đã bị đả kích rất là nhiều. Cái người trong cuộc là cái người cần nhất, cần con nhất, muốn con nhất. Chỉ mong là những người ngoài cuộc ấy hiểu cho họ một chút xíu. Em thì là kinh nguyệt em không có đều. Có khi cả năm luôn. Tính cái thời gian mà từ lúc em không có kinh nguyệt đến lúc em có bầu á cũng gần 1 năm.
Lâu tới vậy luôn hả chị? Lâu đến mức vậy luôn, em cũng không nghĩ là em có bầu. Chỉ thấy sao hình như sắp có tháng hay sao ấy, thấy ngực nó đau, thế mình cũng khó chịu. Thế nhưng mà em vẫn đi chơi bình thường tung tăng rồi em, tại vì nhà bán gạo mà em có thể bê 50 kg nữa, em bê 50 kg gạo bình thường, em còn bị té xe nữa. Trong cái khoảng đấy là con lúc đấy tới đến thời điểm biết là còn được hơn 1 tháng rồi. Cái hôm trước cái thời gian có bầu ấy thì là em với con bé em đi công viên chơi, nó lại rủ chị ơi đi trượt Bentin chơi đi. Tôi bảo thôi em, lỡ có bầu xảy thai cái thì sao, trượt cái này té chết. Em thì giỡn thế thôi chứ em cũng không nghĩ. Nhưng mà mấy hôm đấy em cứ cảm giác là muốn ói. Bình thường vẫn uống trà sữa được, mà hôm nay uống trà sữa lại ói. Em bảo thôi về đi mua chị cái que thử thai, sáng mai chị thử xem. Thế sáng hôm sau em thử, em vẫn run mà. Vừa thử mà Nam mô Di Đà Phật. Em run, em không nghĩ. Run là Tại vì em thử biết bao nhiêu lần rồi, lần nào cũng hụt hẫng. Em bảo lần này người nó hơi khó chịu thì mình thử xem sao. thế là thử lần này có cơ sở. Vâng, thế là lên 2 vạch. Em run như này này, em cầm lên chạy đến phòng con bé em. Tin không? Em không tin luôn á. Anh bảo em run này, trời ơi người em run lúc nghĩ là bây giờ em nhớ lại cảm giác em vẫn còn run á. Em ơi, chị có bầu rồi, 2 vạch rồi, bây giờ làm sao? Tại vì 2 ngày nữa là đến kỷ niệm 6 năm ngày cưới của vợ chồng em. Em bảo chứ bây giờ làm sao? Hay là để 2 ngày nữa chị làm món quà cho chồng chị. Thế em bảo nhưng mà thôi chị không chịu được nữa rồi, chị mang xuống. Thế em cho vào một cái phong bì, em mang xuống cho ông xã em. Nói anh, coi này, mặt anh lạnh toát rồi, anh tưởng gái hay là em nào gửi cho anh kia thứ. Mặt anh nghiêm trọng lắm, cái gì vậy? Nói, anh coi đi. Thì cái que nó mới rớt ra, anh lại ở trong lại không thấy mà đưa em coi nào. Và đây nè, 2 vạch, cầm lên. Của ai vậy? Của ai vậy? Anh nói của ai vậy? Xong rồi, của anh Trang hả? Không, của em. Xạo. Anh nói xạo. Của em thử hết hơi cả buổi sáng mà anh nói em xạo à? Nói thật không? Anh vẫn không tin, cả nhà em không tin. Em điện cho mẹ em. Mẹ, con có bầu rồi. Điêu. Sao em bị cả thế giới quay lưng Diệu ơi? Mặt cái ủ gì ta? Không, mà tại vì không có kinh nguyệt. Đúng Tại rồi. vì có nghĩa là cả năm mới có một lần. Trước khi lấy chồng thì em vẫn có đều, mà sau khi lấy chồng em mất luôn nguyên năm vậy đó. Con nói thật, con chụp hình cho mẹ xem nhá. Thế em chụp hình gửi qua thì mẹ em mới tin là em có bầu thật. Không ai tin, thế mãi chồng em mới tin. Thế ông bảo chứ thôi vậy thì từ mai gạo thóc để anh bê nha. Mà em bảo là cũng may, đi xong là em đi siêu âm thì em bé khỏe bình thường. Phải ăn mừng lớn. Chị nghĩ cái niềm vui đó khó mà diễn tả bằng lời đúng không? Nhưng mà em thì lại không thấy vui lắm. Tại vì giống như kiểu là cái áp lực á. Xong là lúc có bầu xong lại sợ con. Trời ơi lo. Em lo quá. Đúng rồi, em lo đó. Chăm bầu như thế nào? Em thì được cái là bầu em lên cũng đúng tiêu chuẩn 12 kg. Cũng không có lên nhiều, người nó cũng không quá thay đổi. 6 tháng là em bị đau, em không nằm được mà cũng không ngồi được. Em khóc quá trời luôn. Thì đi lên bác sĩ thì siêu âm bác sĩ nói là bị ứ nước trong thận. Ứ nước trong thận xong em đỡ, bác sĩ nói là uống nhiều nước lên để cho nó đào thải. Ngày hôm sau không đỡ, tiếp tục đau tiếp. Thế lúc đấy khoảng 10 giờ đêm. Thế là hôm sau em mới chở em đi cấp cứu. Sang bệnh viện kia, bác sĩ nói là nghi là về thận. Thế lại phải chuyển viện. Thế lên bệnh viện kia là 12 giờ đêm. Thế là lên thì bác sĩ nói siêu âm là bị sỏi niệu. Sỏi niệu đau mà có nghĩa là em đi em lệch cái người luôn này. Bác sĩ cho em về. Tại vì lúc đấy thật ra bầu cũng không can thiệp được cái gì cả. Thuốc cũng không được uống, mà những cái kia thì cũng không làm được gì hết. 2 ngày sau, đang đêm thì em bị ra huyết. Em ngồi một run, em vừa run em vừa khóc. Mong con xong bây giờ bao nhiêu chuyện nó đến. Trời, hai vợ chồng ôm nhau khóc quá trời luôn. Cái ông xã nói không ra đâu, anh tin là con đã đến với mình thì con sẽ ở với mình. Cố gắng lên thì sáng mai anh sẽ đi khám. Thì sáng mai em đi khám thì bác sĩ nói em bình thường không sao cả, nên là cũng đỡ lo. Trong thời kỳ mang bầu thì em may mắn là em không bị nghén. Em ăn nhiều lắm, chỉ sợ mỗi là món cá thôi. Em ăn khá nhiều nhưng không uống được sữa. Hải sản, tôm, rồi cua, ốc, nhất là ốc. Hầu như một tuần nào em cũng phải ăn á.
Ủa tại em nghe nói là ăn ốc không tốt hả chị? Phải không chị? Đừng nghe nói nữa, cái gì thì Tại cũng vì hãy ốc hỏi nó- luôn cái người có gọi là cái kiến thức y khoa đi. Thật ra ốc nó canxi nó nhiều hơn cả thịt bò luôn mà. Tầm khoảng hơn 7 tháng thì em đi siêu âm thì bác sĩ nói em bé bị vòng hoa quấn cổ. Trời em lo, em lên fanpage của hội Các bỉm mẹ. sữa hỏi là bây giờ bị như thế thì phải làm như thế nào. Thế các mẹ chỉ là leo lên giường, nếu con gái thì bò 9 vòng, còn con trai thì bò 7 vòng. Em cũng làm theo. Thì nó lúc kệ đó, là cái đó cũng run không rồi. ảnh hưởng gì tới cái gì thì thôi cứ bò Đúng rồi, đúng rồi. Thế tuần sau đi siêu âm thì em bé gỡ được cái vòng ấy ra rồi. Em nghĩ là trùng hợp. Có những cái mẹo trong dân gian mà mình không có cái cơ Không sở để hiểu. mình chứng thực. Chị nghĩ cái cơ sở của nó nếu có đó là có thể là chính cái hỗ trợ, cái gọi là cái chuyển động của mẹ đó. Đúng nó rồi. sẽ Giống làm như cho đứa mình bé đi trong bộ. nó xoay trở thì nó xả cái vòng ra. Gặp em cho em ke đầu luôn. Em là đưa đầu xuống Ai ke mà đầu. chỉ là Thanh làm. Nhưng mà em bé nhà em khá là lì. 41 tuần mới chịu ra. 40 tuần 5 ngày rồi mà em không có dấu hiệu xanh. Trước cái hôm mà em nhập viện á là em có chạy xe Honda 50 cây số để xuống Bình Dương. Tại vì em xe ô tô là em không có đi ô tô. Thế là em tại vì nhà có công việc gấp, em phải bắt buộc chạy xuống đó. Xuống đó thì em đi đường em nói anh trai em chở. Nói anh ơi, em gò lắm rồi cái bụng em, có nghĩa là lúc đó cái bụng em nó như một hình vuông luôn á. Anh trai bảo thôi thì hay là vào viện luôn. Nhưng em mệt lắm rồi, thôi cứ cho em về nhà nghỉ tí đi, nếu mà đau á thì là tại vì nó gò thôi chứ không có cơn đau. Thì sáng mai anh trai em mới chở em ra bệnh viện. Trở ra bệnh viện thì bác sĩ nói là mở một phân, nhập viện đi, tại vì quá ngày rồi. Bác sĩ còn ghi vào trong bộ hồ sơ là con quý hiếm. Mà em không hiểu sao mà dân gian mình nói là cho chồng đi theo để sanh ấy, thì rất là khó sanh mà sanh. Em nghĩ theo đúng. Ông xã em với em ở từ trưa cho đến 7 giờ tối, em không có đau bụng. Anh trai em vào thay thì để ông xã em về tắm rửa đi. Anh vừa về nhà, em ở đây đau bụng. Rồi em vẫn vừa đau vừa squat được. Tại mọi người nói là squat để cho nó nhanh mở. Lâu lâu cứ đang ngồi tám giống như mấy chị cùng phòng này,ถ้าcơn đau nó đến lại ngồi thì em đau là em chỉ đau buốt thôi chứ em không có đau già. Anh trai em ngồi bấm điện thoại này, đau chưa, đau già chưa, ra rồi anh đẻ, tôi dẫn đi đẻ. Đi sinh với một người mà họ rất là bình thản với cuộc đời, tính ra cũng có lợi ha, không làm mọi chuyện rối lên. Tại vì ông xã em rất là vụng về trong cái chuyện có nghĩa là giấy tờ. Anh trai em thì có 2 bé rồi nên anh ăn hiểu hơn lắm. Anh nói là thôi đợt này anh lên anh canh chung mày, chung mày về thì anh dẫn mày đi xanh. Hai anh em teng teng xách đồ lên thì bác sĩ nói khám là mở 4 phân rồi, cho vào phòng xanh luôn. Bác sĩ mới chọc ối em, ối vàng. Tại vì em bé ị cất xu ở trong đó rồi. Tại quá ngày rồi. Thế bác sĩ nói mổ. Em bần thần luôn, em không nghĩ là em sẽ mổ. Và bây giờ em bé thì ở trên cao, không có tụt xuống, quay đầu nhưng không chịu tụt xuống, không rờ thấy đầu em bé đâu. Ủa vậy sanh thường được không? Ở sanh thường nếu mà có chuyện gì xảy ra thì bác sĩ không chịu trách nhiệm. Nghĩa là lúc đấy em run, em khóc luôn. Em nói thật là sợ nhất cái cảm giác vào phòng mổ nó lạnh tanh, xong là bắt đầu bôi sát trùng, khử trùng lên. Em nói thật là em nằm run như này. Y mổ ra thì em bé được 3,5 kg. Em mổ ngày nhất, ngày thứ 2 là em dậy em đi vậy đó. Đừng nói ngày thứ 2 ngồi dậy ôm luôn bao gạo 50 kg nha. Dạ không. Rồi sau khi đẻ xong rồi chồng sau đó là chừng nào mới lên vậy chị? Cái sự tắm rửa của ảnh kéo dài đến bao lâu vậy? Khi đau già là điện cho anh là anh chạy lên rồi. Chồng thật sự là khá vụng về, không biết cho con ti. Tại vì em lúc đấy là ngấm thuốc rồi, là có nghĩa là người em đơ luôn rồi. Anh kéo đầu ti cho con bú mà ti em nó chảy hết luôn. Mấy ngày hôm sau là con em vừa bú em vừa khóc luôn. Nó chảy hết luôn mà chảy máu luôn. Con thì ị. Thế anh chạy ra anh hỏi bác sĩ ơi, con em ị bây giờ làm sao? Ủa con ị thì thay bỉm đi chứ làm sao? Anh không biết thay làm sao luôn. Em về ngoại 20 ngày thì em có ngoại với chị dâu em chăm. Trong 20 ngày đó có đính kèm ông xã qua không? Anh sướng lắm. Chỉ Trời có ơi, vậy tối rồi xuống sao? ngủ xíu rồi về, mai lại về thôi. Nó y chang chồng em chị, không biết Nữa. làm gì hết trơn. Thực ra thì cái việc chăm sóc một ai đó, trong đó có cả em bé, nó là một dạng kỹ năng mà muốn có là phải tập
Còn đây 6 năm chờ con không đồng nghĩa với việc là 6 năm cập nhật kiến thức chăm con. Trong mỗi con người nó có một cái sự gọi là bản năng làm cha làm mẹ. Em tưởng tượng mẹ em có ở đây có mình anh với con làm gì thì anh lúc đợi đó em về. Nhưng mà vấn đề đây là nó phải ở trong một tình huống thực sự nguy hiểm như vậy, tức là không còn ai nữa ngoài mình. Còn đằng này thực ra mở mắt qua nhìn bên tay phải là thấy bà ngoại, nhìn bên tay trái là thấy vợ, nhìn trước mặt là thấy mẹ mình, tức là bà nội của đứa nhỏ, thì cái sự tồn tại của mình cũng không còn ý nghĩa gì nữa đâu, mình không cần thiết phải làm nữa. Trước khi có em bé thì hai vợ chồng giống như nó khá là buồn. Nhiều khi hai đứa, mỗi đứa nằm góc, mỗi đứa cái điện thoại, không có nói chuyện với nhau. Mong con, nhiều khi mong con như thế, nhưng mà lúc sanh con ra rồi nhiều khi không biết ẵm. Chăm sóc lại là câu chuyện khác. Quá trình nuôi em bé là sợ nhất là lúc cho em bé ăn dặm, nó áp lực vô cùng luôn. Em bé nhà em nó cũng biếng ăn nữa, hầu như là sữa mẹ không à. Mỗi lần cho cháo rồi là nhổ ra liền luôn. Thế thì con ăn gì? Ăn thô? Ăn thô. Thì đâu có sao, mình đâu bắt buộc phải ăn cháo rồi mới qua được cái bữa ăn cái thô. giai đoạn cháo là em ngưng luôn, không ăn, là em bắt đầu cho ăn dặm chỉ huy luôn. Là bắt đầu bé ăn thô rất là tốt. Bây giờ là ăn cơm rồi. Lúc mà em sanh xong thì em rất là bình thường, mọi thứ bình thường, em rất là khỏe. Có nghĩa là ngày thứ hai là bắt đầu đi, tập đi là đi lại rồi đó, là tự ngồi dậy, tự cho con đi. Tại vì các bà thì cũng mệt nữa, lên thì thôi thì bà ngoại đỡ, bà nội cũng mệt thì ai cũng lăn ra ngủ. Nên nhiều khi không muốn các bà phải vất vả. 15 ngày sau em mới đau dạ con. Em đau mà nghĩa là đêm là hầu như bà ngoại bế thôi. Thế là đi khám thì bị ứ dịch ở trong á. Bác sĩ nói bây giờ ứ nhẹ chứ không có ứ nặng, nên là về nên vận động nhiều để cho sản dịch nó tự ra. Phải đến 1 tuần sau em mới hết đau. Mà lúc đấy lại stress là sữa em không về. Qua 20 ngày sữa em mới về. Lúc đó nghĩa là vắt cả hai ngực chắc khoảng 30ml. Mà trời ơi, sữa ít như này sao nuôi con. Dù chị dâu em có trong là nấu đủ loại cho em ăn, nào là móng giò nè, rồi là ăn cháo đậu xanh nè, ăn các thứ luôn, nhưng mà mãi sữa không về. Tại vì em nghĩ là khi mà mình mổ có trích kháng sinh á, nên là sữa mãi không có về. Thì em về trên nhà em ở trên Tân Bình á, chồng thì không biết chuyện chăm con. Con mình về là có hai vợ chồng ở nhà đấy đó, là mình tự lo, tự tắm giặt cho con này. Lâu lâu bà nội qua tắm, còn là đêm hôm là anh ấy ngủ riêng, cũng mình em lo. Em khóc như kiểu là mới đi lấy chồng á. Qua có nghĩa là 1 tuần đầu cứ ngồi nhìn thấy con xong là cũng cứ khóc vậy. Chồng có biết em khóc không? Biết ạ. Rồi ảnh làm gì? Thì anh nói có anh ở đây. Anh hứa anh ở đây nè, anh sẽ phụ em, anh sẽ phụ em cứ yên tâm đi. Kiểu vậy đúng không? Cái là chồng em là chỉ cơm nước nè, giặt giũ cho con là mọi thứ anh làm, và em chỉ việc chăm con. Lúc đó sữa em về rồi. Thực ra thì cái câu chuyện của Kim Huê ngày hôm nay nó cho chúng ta thấy các cái vấn đề về việc là chúng ta sẽ có một cái tâm thái như thế nào, một cái tâm thế như thế nào với việc nuôi con nhỏ. Chờ đợi nó chưa đủ, cái tâm thế đó nó còn đòi hỏi cái việc mà chúng ta chuẩn bị rất là nhiều những cái kỹ năng liên quan đến việc chăm sóc một đứa bé. Vậy thì hôm nay chị có lời nào muốn nhắn gửi đến ai không? Thì em xin nhắn gửi đến ông bà ngoại. Con không hứa được là con sẽ chăm sóc con của con tốt như ba mẹ, vì ba mẹ đã dành những cái gì tốt đẹp nhất cho con rồi. Thì bây giờ con cũng xin hứa là sẽ sống tốt hơn, chăm con tốt hơn như ba mẹ chăm con, và cho con những cái gì tốt đẹp nhất. Con như ba mẹ nhiều lắm. Cảm ơn chị. Mình có thể gặp cô bé bám mẹ được không chị? Cô bé bám mẹ. Có lẽ. Bao nhiêu tháng chị? 14 tháng ạ. Ủa vậy là con em bự lắm. Chị lên nhỏ xíu. Không có nên nói như vậy với một bà mẹ lấy chuyện cân nặng của con làm áp lực. Ý là nhìn con em nó kiểu rồi Sợ sữa. Bé là tên là Trần Ngọc Yến Vi, được 14 tháng. Rồi chúc mừng bé Yến Vi. Rồi. Bé chưa chịu biết đi nhưng mà nhanh biết nói. Nói được rất là nhiều câu. Trong sự phát triển của các bé thì nó có một cái tính gọi là tính không đồng đều, có nghĩa là không phải là tới đó thì phải biết nói trước rồi mới biết đi, hay là ngược lại phải biết đi rồi mới biết nói. Nó chú trọng vào cái gì đó. Mỗi thì đứa trẻ sẽ có một cái, ví dụ đứa nào biết đi trước thì sẽ chậm biết nói. Hơi nhỏ xíu nhưng mà con rất là may mắn là khỏe. Chưa đi tiêm phòng hay là mọi thứ về chưa bị ốm sốt bao giờ. Em bảo thôi, mẹ mong con khỏe là được rồi.
Con khỏe là quan trọng nhất rồi. Chương trình Chat với mẹ bỉm sữa của chúng ta đến đây đã kết thúc rồi. Chương trình được phát sóng vào lúc 15h20 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Và trong trường hợp quý vị không thể theo dõi chương trình theo đúng giờ phát sóng, chúng ta hoàn toàn có thể xem lại trên kênh YouTube MCV Media hoặc là cổng thông tin Lớp TV quý vị nha. Còn những mẹ bỉm sữa nào chúng ta muốn được đăng ký tham gia chương trình thì hãy truy cập vào fanpage là Gia Đình TV mọi người nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Về xem lại cái lịch á thì thấy là mình bị trễ tầm khoảng 2 tuần. Nhưng mà lúc đó hai đứa là chưa có cưới nhau. Tại vì ngay từ đầu á đã giao kèo với nhau rồi là mình có mới cưới. Cái ngày mà em còn ở trong bệnh viện á, mà bé nó nằm kế bên em á, là bà nội vô nhưng mà bà ngoại chỉ đứng ở ngoài nhìn thôi. Mẹ chồng em hỏi là tại sao mắt sưng hoài. Chat với mẹ bỉm sữa tập 49 sẽ được phát sóng vào lúc 15h20 thứ Bảy ngày 7 tháng 9 2019 trên kênh HTV7.